Chúng ta bắt đầu đi tới thị trấn Tân Hiệp nhé. Hôm nay là ngày đầu tiên Tân Hiệp thực hiện chỉ thị 19 của chính phủ, nới lỏng các cái biện pháp giãn cách ra. Vâng, chúng ta thử đi một vòng để xem ngày đầu tiên bà con của Tân Hiệp mình thực hiện cái chỉ thị 19 của chính phủ ra sao. Như quý vị đã biết đó là từ 0 giờ ngày 21 tháng 9 năm 2021 thì tỉnh Kiên Giang sau gần 3 tháng thực hiện các cái biện pháp giãn cách xã hội để phòng chống dịch thì tới bây giờ đã đạt được một số các cái thành quả nhất định trong công tác phòng chống dịch. Thì bây giờ đã có 10 huyện thị trong tỉnh Kiên Giang được giảm xuống chỉ thị 19 rồi. Đó là Vĩnh Thuận, An Biên, Phú Quốc, Kiên Hải, U Minh Thượng, An Biên, Tân Hiệp, Rồng Riềng, Gò Quao và Giang Thành. Đó là 10 quận huyện đã được giảm xuống chỉ thị 19. Còn giảm xuống chỉ thị 15 thì có Rạch Giá, Châu Thành. Châu Thành thì chỉ có huyện Minh Lương, thị trấn Minh Lương là còn thực hiện chỉ thị 16. Hòn Đất thì còn một số xã ấp vẫn còn áp dụng chỉ thị 16. Rồi còn chỉ thị 15 thì cũng giảm xuống Rạch Giá, Châu Thành và Hòn Đất. Còn ở Rạch Giá giảm xuống chỉ thị 15 rồi quý vị. Nhưng mà còn trừ phường Vĩnh Quang và Vĩnh Thanh thì vẫn còn áp dụng chỉ thị 16. Vâng, bây giờ chúng ta đang là vô tới khu vực chợ Sao Mai của Tân Hiệp. Bà con mình đã mở cửa lại rất là nhộn nhịp rồi. Sau gần 3 tháng giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 và chỉ thị 16 để bảo đảm công tác phòng chống dịch của địa phương. Thì bây giờ ngày hôm nay từ 0 giờ ngày 21 tháng 9 năm 2021 tỉnh Kiên Giang đã cho phép thị trấn Tân Hiệp và một số các cái quận huyện khác được trở về cái trạng thái sinh hoạt gần như là bình thường. Vâng, đây là khu vực trong chợ Sao Mai của thị trấn Tân Hiệp. Bà con mình đang là ráo riết để mở lại các cái cửa hàng quán để phục vụ cho bà con. Vâng, đây là một cái niềm vui rất lớn đối với lại bà con của Tân Hiệp nói riêng và toàn tỉnh Kiên Giang mình nói chung. Vâng, quý vị thấy là rất nhộn nhịp. Tuy vậy mà chúng ta vẫn còn thấy là bà con mình vẫn áp dụng các cái biện pháp để phòng dịch chứ không phải là bà con mình buông lỏng. Đa số bà con mình khi mà đi chợ nhưng mà vẫn còn mang khẩu trang, vẫn giữ khoảng cách 2 mét để phòng chống dịch bệnh. Đây là một cái ý thức rất cao của bà con. Vâng, quý vị thấy là các cái cửa hàng, các cái người đi buôn bán lẻ cũng đã tấp nập ở trên đường phố. Dạ. Đây, bây giờ chúng ta tiến ra quốc lộ 80. Dạ, để xem coi là cái nhịp độ sinh hoạt của bà con ngày đầu tiên thực hiện chỉ thị 19 ra sao. Vâng, rất nhiều hàng quán. Trên gương mặt của bà con ai cũng phấn khởi, niềm vui lộ rõ trên từng khuôn mặt một. Và kính thưa quý vị, rất là tốn nhiều công lao, sự hy sinh của biết bao nhiêu người, đặc biệt là từ phía các cơ quan hữu quan. Sau 3 tháng trời giãn cách thì cho tới ngày nay tỉnh Kiên Giang nói chung và huyện Tân Hiệp nói riêng đã đạt được những cái thành tựu về công tác phòng chống dịch, và cho tới ngày hôm nay thì đã được giảm
nhiên là chúng tôi cũng xin lưu ý quý vị là vẫn phải thực hiện các cái biện pháp phòng chống dịch cho quý vị. Không phải là giảm được chỉ thị 15 mà xuống 19 mà chúng ta lơi là cái công tác phòng chống dịch. Chúng ta phải hết sức chú ý, nhất là các biện pháp 5K, như là phải mang khẩu trang, giữ khoảng cách, phải sát khuẩn tay, và khi mà có các nhiễm bệnh thì chúng ta phải kịp thời báo cáo với lại các cơ quan y tế gần nhất để được hỗ trợ. Mặc dù là đã giảm được chỉ thị 19 rồi, nhưng mà vẫn còn dịch bệnh đâu đó ở trong cộng đồng. Chúng ta thử ghé ngang một tiệm buôn bán đồ điện máy xem là bà con ở đây ngày đầu tiên thực hiện chỉ thị 19 được nới lỏng các biện pháp giãn cách thì bà con mình buôn bán ra sao và có thực hiện các cái biện pháp phòng chống bệnh không ạ? Mời quý vị ghé điện máy Quang Vinh nha. Bây giờ chúng ta bắt đầu ghé tham quan một cái cửa hàng điện máy Quang Vinh thuộc thị trấn Tân Hiệp, xem coi là bà con mình ngày đầu tiên thực hiện chỉ thị 19, coi tình hình kinh doanh của bà con thuộc thị trấn Tân Hiệp như thế nào rồi. Chúng ta thấy là cửa hàng đã bắt đầu mở cửa. Chúng ta đi quan sát một vòng. Các cái nhân viên của Quang Vinh cũng đang là bắt đầu một ngày kinh doanh đầu tiên. Xin chào anh Tuấn. Ngày đầu tiên Tân Hiệp của mình thực hiện chỉ thị 19 cho phép kinh doanh lại một số các cái mặt hàng, thì hôm nay cửa hàng Quang Vinh đã chuẩn bị để trở lại kinh doanh bình thường chưa ạ? Dạ, hôm nay là ngày đầu tiên cửa hàng cũng trở lại được kinh doanh bình thường. Dạ. Và khi mà đã trở lại kinh doanh bình thường thì ngoài cái việc kinh doanh ra, mình có thực hiện những cái biện pháp gì để mà mình ngăn ngừa dịch bệnh nó có thể lây lan trong cộng đồng không ạ? Dạ có chứ chú. Bên cửa hàng cháu thì thực hiện theo chỉ thị của chính phủ đưa ra, và các biện pháp phòng ngừa bệnh như là biện pháp thực hiện 5K. Khách hàng vô mua hàng thì giữ khoảng cách, hạn chế đứng gần nhau, khoảng cách khoảng tầm 2 mét trở lên. Mình cũng nên hướng dẫn khách hàng là trước khi vô cửa hàng nên sát khuẩn, xịt khuẩn kỹ càng, đeo khẩu trang đầy đủ rồi mới bước vào cửa hàng. Sau khi bước vào cửa hàng thì có nhân viên hướng dẫn cho khách hàng những mặt hàng và giữ khoảng cách với nhau. Hết chú. Xin cảm ơn anh Tuấn rất nhiều. Chúc cho cửa hàng Quang Vinh ngày đầu tiên thực hiện chỉ thị 19 buôn may bán đắt, phục vụ bà con, và đặc biệt là hỗ trợ cho các em học sinh sinh viên trong cái việc mà học online, cũng rất cần tới những cái kỹ thuật của Quang Vinh giúp đỡ cho các em. Chúng ta đi tiếp nha. Rồi bây giờ chúng ta đi tiếp. Đường phố lúc này là thấy xe cộ bắt đầu tấp nập rồi quý vị. Nhân đây thì tôi cũng xin nhắc lại các cái chỉ thị này để quý vị tránh nhầm lẫn, cũng như là quý vị có các cái biện pháp phòng bệnh kịp thời, cũng như chúng ta không có phải vi phạm các cái chỉ thị này. Đối với cái cách ly những nơi đông người đó thì chỉ thị 16 là chúng ta cách ly toàn xã hội nha, ai ở đâu ở nguyên đó, nhà cách ly với nhà, huyện cách ly với huyện, tỉnh cách ly với huyện với tỉnh. Đó là cái biện pháp mà cách ly toàn xã hội của chỉ thị 16. Còn khi mà xuống chỉ thị 15 rồi thì chỉ có dừng các cái sự kiện mà tập trung trên 20 người thôi, đó là chỉ thị 15. Còn chỉ thị 19 thì nới lỏng hơn, chỉ có dừng các cái sự kiện tôn giáo tập trung đông người, hay là các cái sự kiện thể thao, vui chơi giải trí mà tập trung đông người trên 20 người. Về khoảng cách thì
đối với chỉ thị 16 á, thì giữa người với người là phải trên 2 mét, và chỉ thị 15 cũng trên 2 mét nha quý vị. Còn riêng với chỉ thị 19 á, thì nó thân thiện hơn, chỉ cần giữ khoảng cách trên 1 mét là được, đó là giữ khoảng cách. Còn các cái cơ sở kinh doanh á, thì đối với chỉ thị 16 á, thì dừng tất cả các cơ sở kinh doanh, chỉ trừ các cái mặt hàng thiết yếu thôi, hoặc là thuốc men y tế, còn lại là tất cả đều phải dừng lại. Rồi chỉ thị 15 á, thì nó nới lỏng hơn, dừng các cái cơ sở dịch vụ thôi, còn các cái quán xá thì được bán hàng đem về nha quý vị. Còn đối với chỉ thị 19 á, thì nới lỏng hơn nhiều, chỉ có nhà hàng, quán ăn thì cũng được mở cửa trở lại rồi. Nhưng mà còn các cái dịch vụ vui chơi như là karaoke, massage, vũ trường thì vẫn còn phải nghiêm cấm. Còn về di chuyển á, thì đối với chỉ thị 16 á, thì dừng hết tất cả mọi các cái di chuyển, trên tinh thần là ai ở đâu ở nguyên đó. Còn chỉ thị 15 á, thì hạn chế đi lại những cái vùng có dịch thôi, đi hoặc đến những cái vùng có dịch. Còn chỉ thị 19 á, thì hầu như là được trở lại bình thường hết nha quý vị. Chỉ thị 19 thì đã áp dụng trên 10 quận huyện của tỉnh Kiên Giang rồi. Thì đó là những cái sự khác biệt giữa các cái chỉ thị 19, 16 cũng như là 15. Vâng, đó là những cái sự khác nhau để cho quý vị có thể phân biệt được. Qua đó chúng ta thực hiện các cái biện pháp phòng chống bệnh, cũng như là chúng ta không vi phạm những cái chỉ thị này. Rồi hôm nay tới đây chúng ta ghé vào một cái tiệm tạp hóa của bà con ở hai bên dọc quốc lộ 80, xem coi bà con mình kinh doanh mua bán ngày đầu tiên huyện Tân Hiệp thực hiện chỉ thị 19 như thế nào. Xin chào anh ạ. Ngày đầu tiên Tân Hiệp mình được xuống chỉ thị 19 rồi, bà con mình hầu hết là đã trở về các cái sinh hoạt mua bán bình thường. Thì cơ sở của mình ngoài việc kinh doanh mua bán ra còn thực hiện những cái biện pháp chống dịch gì không ạ? Nói chung là vẫn thực hiện như các cái chỉ thị trước, nhưng mà có cách là nới lỏng hơn. Ví dụ như là trong cái kinh doanh là luôn luôn là thực hiện 5K, như đeo khẩu trang, rồi nước sát khuẩn, rồi giữ khoảng cách đối với tất cả các mà khách hàng cũng như là người bán hàng đều phải thực hiện tốt cái chỉ thị theo cái nguyên tắc là của Bộ Y tế. Vâng, xin cảm ơn anh Vĩnh nha. Đây là cái cơ sở tiệm tạp hóa lớn của Phạm Vĩnh, một người bạn của chúng tôi ở dọc theo quốc lộ 80. Chúc anh Vĩnh thực hiện tốt các cái chỉ thị phòng chống dịch của chính phủ đưa ra, và chúc cơ sở của anh Phạm Vĩnh muôn may bán đắt. Xin chào anh nha. Các cái hoạt động của xã hội thì hầu như là đang là trở lại bình thường. Các cái công trình giao thông công cộng cũng đang là bắt đầu được khởi công lại sau gần 100 ngày trì hoãn. Vâng, quý vị thấy là những cái đường mương thoát nước dọc theo tuyến lộ 80 này cũng đang là được các cái nhà thi công bắt đầu khởi công xây dựng lại. Vâng, đó, đây là những cái cống đang là được các cái nhà thầu thi công người ta tập kết về đây. Quý vị thấy rõ là sự nhộn nhịp của toàn bộ người dân đã khởi sắc. Vâng, kể cả những cái người bán hàng rong đây cũng đã trở lại các cái sinh hoạt mua bán bình thường. Điều mà ở chỉ thị 16 không thể có được sau bao nhiêu ngày mong đợi, thì bà con đã được về các đây là nghĩa trang liệt sĩ của huyện Tân Hiệp, nghĩa trang rất là lớn, nơi yên nghỉ của
chỉ thị 15 rồi. Đó là sự phấn đấu hết mình của toàn thể bà con nhân dân của huyện Châu Thành, cũng như là các cái cơ quan hữu quan đã giúp Châu Thành vượt qua được cái đợt dịch rất là nặng nề, nhất đặc biệt là ở trong xã Dục Tường. Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin tới quý vị những cái sinh hoạt của bà con trong cái ngày đầu tỉnh Kiên Giang thực hiện theo chỉ thị 19, cũng như là một số địa phương được giảm từ chỉ thị 15, 16. Đó là một cái tín hiệu vui. Mong rằng bà con mình vẫn tiếp tục thực hiện những cái biện pháp giãn cách xã hội, giữ khoảng cách, thực hiện 5K, đừng có chủ quan mà lơ là những cái biện pháp đó, thì không biết là dịch nó sẽ diễn biến ra sao, bởi vì trong cộng đồng có thể là còn những cái ca F0, mà nếu mà chúng ta không thực hiện những cái biện pháp 5K và các cái biện pháp khác mà chính phủ đề ra, thì nó sẽ có nguy cơ một ngày nào đó dịch nó bùng lên, thì đó là một điều rất đáng tiếc. Thôi, video tới đây xin được tạm ngưng. Chúng tôi sẽ di chuyển tới các cái địa phương khác để phục vụ quý vị. Xin chào quý vị.